Bản tin COVID-19 ngày mùng 1 tháng 9, gần 10.000 bệnh nhân ra viện, giảm 1.162 ca mắc. Bộ Y tế cho biết trong ngày mùng 1 tháng 9, cả nước ghi nhận 11.434 ca COVID-19 tại 39 tỉnh thành. Gần 10.000 bệnh nhân được ra viện, 5 tỉnh gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tiền Giang có số ca mắc cao. Tính từ 17 giờ ngày 31 tháng 8 đến 17 giờ ngày mùng 1 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.434 ca nhiễm mới, trong đó 5 ca nhập cảnh và 11.429 ca ghi nhận trong nước, với 6.759 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 5.368, Bình Dương 3.440, Đồng Nai 759, Long An 594, Tiền Giang 194, Khánh Hòa 112, Kiên Giang 106, Quảng Bình 103, Tây Ninh 85, Đồng Tháp 75, An Giang 70, Nghệ An 57, Đà Nẵng 55, Bình Thuận 53, Hà Nội 51, Cần Thơ 42, Bà Rịa, Vũng Tàu 29, Phú Yên 23, Sóc Trăng 20, Đắk Lắk 20, Quảng Trị 20, Trà Vinh 18, Quảng Ngãi 18, Thừa Thiên Huế 17, Bến Tre 17, Bình Định 15, Sơn La 12, Nam Định 10, Vĩnh Long 7, Cà Mau 6, Ninh Thuận 6, Hậu Giang 5, Gia Lai 4, Lạng Sơn 4, Bạc Liêu 4, Quảng Nam 3, Bắc Ninh 3, Đắk Nông 3, Hà Tĩnh 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 1.162 ca, tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 76 ca, Bình Dương giảm 1.090 ca, Đồng Nai tăng 125 ca, Long An tăng 7 ca, Tiền Giang giảm 20 ca. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 473.530 ca nhiễm, đứng thứ 56 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 161 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 4.817 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 469.311 ca, trong đó có 245.948 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 8 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, 6 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ, Kon Tum, Vĩnh Phúc. Về tình hình điều trị, trong ngày có 9.862 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 248.722. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.334 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 4.032, thở oxy dòng cao HFNC 1.227, thở máy không xâm lấn 144, thở máy xâm lấn 907, ECMO 24 trong 2 ngày 31 tháng 8 và mùng 1 tháng 9. Trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 804 ca tử vong. Cụ thể, trong ngày 31 tháng 8 là 440 ca tử vong và trong ngày mùng 1 tháng 9 là 364 ca tử vong. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 11.868 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, đến nay Việt Nam đã tiêm được là 20.210.381 liều. Trong đó tiêm một mũi là 17.483.818 liều, tiêm mũi 2 là 2.726.563 liều.